cắt da nhìn bụi móng nó sáng trưng à, nó gọn á. Dạ. Nhìn nó sạch sẽ. Như cắt xong nhá, sừ nhìn ghê. Nó thốn thế đâu. Đi học kiểu này nghỉ học bắt đầu mới mốt cái học đi học lại hốt chương trình đó. Đây không chơi. Em nghe nói lớp nhỏ anh cho nghỉ luôn rồi đó. Nghỉ luôn hả? Nghe nói thôi chứ chưa thấy quyết định. Vì mà bắt đóng tiền hoài luôn kìa, đóng ông nội ông ngoại đóng 300 mấy 200 mấy đóng hoài kìa. Ở nghỉ với nhà bữa giờ mà bắt đóng hoài đó. Đóng 144 ngàn rồi giờ kêu 299 ngàn rồi 400 mấy đó kìa, đóng nguyên năm gì đó. Mấy người ta cái nghĩ vô tới nói ủa sao không có đi học bây giờ đó. Mà mấy cái đó đóng cái gì nữa mà đóng gì vệ sinh gì trong trường nguyên năm bắt có tiền bắt buộc phải đóng, nghỉ cũng phải đóng nữa. Cái trường em chật ghế à. Trường té nha con. Té còn bây giờ được, té cái ghế không, té chút mình dọn nữa. Em tay à. Mẹ đau không mẹ? Mẹ đã không mẹ? Trong lớp của nó bao nhiêu đứa là bị F không hết rồi. Đợt này con nít bị nhiều. Chút ngoại làm lại gì con ăn? Mẹ, con ngồi cho mẹ. Để té đó. Ăn ngon. Giờ là có mình em làm nữa đó hả? Dạ. Học trò mình cũng sẽ giặt được ha. Nó làm giỏi rồi đó, nó làm nói chung là nó học được 50% rồi. Căn bản là biết hết rồi. Giờ còn mình Nghĩ làm gì? mẹ bắt đi làm chỗ khác. Nhưng cũng không hiểu là nhỏ đang học tự nhiên bắt nhỏ nghỉ. Ở đây bởi vì Mà chính vì hả nó ở với em đó, nó quen rồi cho nên nó mới không chịu đi làm chỗ khác, chứ nếu mà em đó đã không tốt với nó thì nó đã đi rồi. Nó nằm ở nhà rồi không tháng nay rồi đó chị. Nó nói với mẹ nó là bây giờ cho nó đi làm cho em thì làm chứ nó đi làm, còn không nó nghỉ rồi. được.
có bị gì hết trơn Mẹ, không, mẹ không có ho. Con hết chưa, con hết ho chưa? Hết đúng không? Mẹ xịt con hết rồi đúng không? Con qua này lửa mẹ coi, sáng mẹ già lửa con sạch không? Là lớn lên là lè với mẹ nè. Không xịt đó, không xịt đó, nhiều rồi. Không xịt đó. mẹ con xin cho mẹ nha. Không được, không được. Cái con bé đó nó chịu học đó, chị nhìn chị biết nó Ham học lắm chị, nó ham học đó. thấy ham học lắm. Mẹ, con mẹ mất tay rồi. Mẹ còn một miếng rồi mẹ. Rồi, thì mẹ đang không được này con cuốn ra con được chơi đâu. Mẹ, Ơi, đi kêu. không được, được cái này bác sĩ không cho ấy đó, bác sĩ la đó, không cho con nít chơi đúng không? Con nít mà con đâu được chơi đó không? Mẹ con chơi cái này thôi. Ừ đúng rồi đó. Con chơi cái này. Ok giỏi. Con chơi cái này. Con chơi đi. Con chơi cái này. Chơi đi. Da không mất. Con Cộm khó chịu.